Sau những trận giao chiến xoay quanh 4 nước như Tề, Hàn, Triệu, Ngụy, cho đến 2 trận quyết định là Quế Lăng và Mã Lăng thì quân lực của 3 nước Tam Tấn đã suy yếu. Trong khi đó ở phía Tây, nhờ vào biến pháp của Thương Ưởng mà nước Tần đã xây dựng được một giai cấp địa chủ mới về thực lực, chính trị, kinh tế và quân sự đều mạnh hơn các quốc gia khác. Vì những điều đó mà khiến các nước tiếp giáp với Tần ngày càng thêm lo sợ. Nhìn thấy được thế cuộc này, cùng với sự hận thù cá nhân, Công Tôn Diễn đã xướng ra sách lược hợp tung cho 6 nước để cùng liên minh chống Tần. Đối diện với liên minh hợp tung này, vua Tần đã trọng dụng một nhà du thuyết tên là Trương Nghi. Ông đã xướng ra sách lược liên hoành và đã giúp nước Tần xoay chuyển được thế cuộc bất lợi lúc đó. Trong thời gian Trương Nghi làm tướng quốc, Tần cũng đã tiến thêm một bước nữa trên con đường thống nhất Trung Hoa, khởi đầu suýt mất mạng. Trương Nghi sinh năm 373 trước công nguyên, là người nước Ngụy, thuộc tầng lớp nông dân. Từ nhỏ ông đã thích đọc sách và có niềm yêu thích trong việc nghiên cứu những hình thế của thiên hạ. Sau khi tiếp thu được bản lĩnh về mặt chính trị và ngoại giao, trong người cảm thấy tràn đầy tự tin, ông đã đi tới các nước để du thuyết. Nước đầu tiên mà Trương Nghi đến cầu nhờ là nước Ngụy. Thế nhưng với cái dáng vẻ xa cơ thất thế, bộ dạng nghèo hèn nên Ngụy Vương không cho gặp. Sau bao tháng chờ đợi vẫn không được mời vào triều, ông đã bỏ Ngụy sang cầu Sở. Tướng quốc Sở là Chiêu Dương thấy Trương Nghi có tài ăn nói bèn giữ lại làm hạ khách. Lưu trú được vài ngày, thì cũng bởi vì tướng tá nghèo sắc mà ông bị các môn khách ở đây vu oan rằng đã lấy cắp đi ngọc quý của tướng quốc. Ngay sau đó, tướng quốc cho bắt Trương Nghi để tra hỏi. Khi thấy Trương Nghi bị đánh sắp chết vẫn không nhận, mà trong tay lại không có bằng cớ, nên tướng quốc buộc phải thả cho Nghi về nhà. Vậy là ông cùng vợ khăn gói trở lại nước Ngụy. Trương Nghi và Công Tôn Diễn so tài. Năm 338 trước công nguyên, sau khi Tần Hiếu Công mất, Thương Ưởng tự phụ cho mình là cựu thần có công đưa Tần trở thành một cường quốc. Khi Tần Huệ Văn Công kế nhiệm, ông không muốn có một quan đại thần nào vì những công trạng lúc trước mà có thể lấn áp đi địa vị của mình. Sẵn có nhiều lời đồn đoán rằng Thương Ưởng muốn làm phản, nên ông cho bắt giết Thương Ưởng để thị uy. Cái chết của Thương Ưởng đã khiến các quý tộc và người dân vui mừng. Đó cũng chính là bởi những hình pháp khắc nghiệt mà Ưởng đã đặt ra, vì nó đã đặt lợi ích của quốc gia lên trên quyền lợi của con người, nên họ cũng đã chán ghét nó từ lâu. Sau khi giết Thương Ưởng, Tần Huệ Văn Công trọng dụng một người nước Ngụy là Công Tôn Diễn làm tướng quốc. Năm 330 trước công nguyên, Huệ Văn Vương cử Công Tôn Diễn mang quân đánh Ngụy. Như đã nói từ trước, Ngụy từ trận Quế Lăng và Mã Lăng đến thời điểm này thì binh lực vẫn còn rất sa sút, nên khi Công Tôn Diễn dẫn quân đến đánh thì buộc phải xin cắt vùng âm tấn cho Tần để cầu hòa. Ngoài ra, Ngụy Vương còn hối lộ cho Diễn nhiều của cải, để nhờ ông vận động với vua Tần là nên hòa hảo với Ngụy ở hướng đông và bành trướng lên hướng tây bắc. Trương Nghi cũng người nước Ngụy, nhưng vốn có hiềm khích với Công Tôn Diễn, lại biết được việc của Diễn và Ngụy Vương, ông đã không bỏ qua thời cơ này, mà một mình vượt Hoàng Hà đến nước Tần để chỉ rõ cho vua Tần thấy sự nguy hại, khi để cho Ngụy có cơ hội được phục hồi binh lực. Ông trình bày sách lược cụ thể là trước tiên đánh nước Ngụy để tranh quyền khống chế vùng Trung Du Hoàng Hà, rồi tiếp tục thôn tính Ba Thục ở phía tây nam, chiếm Thượng Quận ở phía bắc, chiếm Hán Trung ở phía nam, từ đó mà xây dựng lên những căn cứ địa để tiếp tục phát triển về hướng đông, và dần dần sẽ thôn tính tất cả 6 nước. Nhưng ngược lại, nếu để quân đội Ngụy được lớn mạnh trở lại thì rất khó thực thi được những sách lược trên, vì vậy đánh Ngụy mới là quyết sách đúng đắn nhất. Với những sách lược mà Trương Nghi đã trình bày, nó cũng hoàn toàn phù hợp với ý nghĩ của Tần Huệ Văn Công, nên ông đã được vua Tần giữ lại làm khách khanh. Công Tôn Diễn nghe tin Trương Nghi đến gặp vua Tần, sợ bị giết nên ông bèn rời Tần quay về Ngụy cùng với nỗi căm thù Trương Nghi. Biết Công Tôn Diễn đã bỏ sang Ngụy, vua Tần liền phong Trương Nghi làm thừa tướng thay Diễn. Theo kế sách của Trương Nghi, nếu muốn mở rộng đất đai thì nên đánh nước Ngụy và Hàn trước, vì nơi đây rất trọng yếu để xây dựng một căn cứ quân đội. Từ căn cứ đó mà có thể mở một cuộc tiến đánh nhanh chóng, hay cũng có thể cho binh lực trấn thủ ở đây, để giữ cho kinh đô Hàm Dương được an toàn khi đem quân đi đánh chiếm Ba Thục. Tần Vương nghe vậy rất vui, liền sai Trương Nghi đi chuẩn bị mọi thứ. Năm 329 trước công nguyên, Công Tôn Diễn trở về đất Ngụy và được Ngụy Huệ Vương lập tức trọng dụng. Ở nước Ngụy, ông vẫn luôn theo dõi mọi hành động của Trương Nghi. Khi nắm bắt được kế hoạch của Nghi là nhằm vào đất Ngụy, ông đã đề xuất Ngụy Vương hội kiến với vua các nước, sau đó lấy sức mạnh của Tần để dọa họ thực hiện một liên minh hợp tung chống Tần. Để phá kế hợp tung của Công Tôn Diễn, Trương Nghi nhằm vào nước Ngụy và tìm cách vào triệu kiến Ngụy Huệ Vương. Ông vạch ra kế hoạch là bước đầu chiếm lấy niềm tin của Ngụy Vương, rồi sau đó đi khuyên các nước khác rời bỏ hợp tung.
Để làm cho Ngụy Vương tin tưởng mình, ông đã sử dụng biện pháp vừa đánh vừa xoa. Cụ thể là một mặt xua quân liên tục cướp đoạt đất đai của Ngụy, nhưng mặt khác lại nhường cho Ngụy một số lợi ích để lôi kéo Ngụy liên hoành với Tần. Năm 328 trước công nguyên, Chương Nghi âm thầm gửi thư cho Huệ Văn Công xua quân tiến chiếm vùng Bổ Dương, rồi sau đó lại trả vùng đất này cho Ngụy. Ngụy Huệ Vương không biết đó là mưu kế, nên hết sức cảm kích, bèn mang 5 huyện ở thượng quận dân cho Tần. Năm 327 trước công nguyên, Tần lại trả cho Ngụy 2 vùng Tiêu và Khúc Ốc, nhưng đến năm 325 trước công nguyên lại đem quân xâm chiếm Thiểm Thành. Cứ như vậy Chương Nghi lấy những vùng đất trọng yếu rồi trả lại những vùng đất không trọng yếu cho Ngụy. Sau kế sách vừa đánh vừa xoa này, Tần đã chiếm được những vùng đất của Ngụy như Hà Tây, Thượng Quận, cùng một số thành có vị trí chiến lược quan trọng ở Hà Đông và Hà Nam để làm bàn đạp tiến đánh Tam Tấn sau này. Cuối năm 325 trước công nguyên, khi đất đai đã được mở rộng và liên tục giành được chiến thắng trước Ngụy, Tần Huệ Văn Công xưng vương để các nước khác nể sợ. Với việc Huệ Văn Công xưng vương, Ngụy Vương ngày càng sợ Tần. Chương Nghi cũng đã lợi dụng thời điểm này để thuyết phục Ngụy Vương liên hoành với Tần hùng mạnh để đánh Tề và Sở. Ngụy Huệ Vương thấy lợi, liền đồng ý và ngày càng tin tưởng, trọng dụng Chương Nghi để kết thân với Tần và dần xa lánh Công Tôn Diễn. Trước sự thắng thế của Chương Nghi, Công Tôn Diễn cũng tìm mọi cách để ngăn chặn. Ông sang từng nước chư hầu như Hàn, Tề, Sở để dọa nạt rằng khi hai nước Tần và Ngụy cùng liên hoành thì họ sẽ hợp lực để xâu xé đất đai của từng nước. Thấy việc liên hoành giữa Ngụy và Tần gây bất lợi cho mình, nên các nước này đã cùng nhau ủng hộ chủ trương hợp tung của Công Tôn Diễn và mời ông tham gia cùng bàn thảo sách lược hợp tung. Ngụy Huệ Vương vốn muốn lợi dụng quân Tần để chống Sở, nhưng sau đó nhận ra Chương Nghi chỉ muốn kéo mình sang phía nước Tần nên rất bất mãn. Cùng lúc đó lại nghe tin Công Tôn Diễn đã liên kết được các nước cùng hợp tung. Trước sức ép ngày càng lớn của các nước hợp tung, vào năm 319 trước công nguyên, Ngụy Vương bèn đuổi Chương Nghi trở về nước Tần và đưa Công Tôn Diễn trở lại làm tướng quốc để chủ trì chính sự. Kết quả là Công Tôn Diễn được đeo ấn tướng quốc 6 nước chư hầu, làm ông rất phấn khởi và ngày càng tích cực đẩy mạnh phong trào hợp tung. Vào năm 318 trước công nguyên, 6 nước cùng liên hợp đánh Tần. Sở Hoài Vương được đề cử làm tung trưởng, nhưng vì tổ chức hợp tung còn lỏng lẻo không đồng nhất, mỗi nước thì lại có những mưu tính riêng. Trong khi 3 nước Hàn, Triệu, Ngụy đã tiến tới cửa ải Hàm Cốc, thì nước Yên không ra quân, còn nước Tề tiến quân với tốc độ từ tốn ở phía sau, không biết khi nào mới tới Hàm Cốc. Tướng Tần là Sư Lý Tật nhận thấy sự rời rạc trong việc tổ chức quân đội của liên minh hợp tung này, ông liền kéo hết tinh binh đánh phủ đầu 3 nước Tam Tấn trước. Quân Tần liên tiếp chém hơn 8 vạn quân chư hầu khiến liên quân nhanh chóng tan vỡ bỏ chạy. Sư Lý Tật tiếp tục đem quân truy kích, tiến vào tận đất Quan Trạch. Ở mặt trận phía Nam, quân Sở lúc tiến công bị Bạch Khởi và Ngụy Nhiễm phóng hỏa đốt cháy toàn bộ quân lương. Vua Sở vốn không hào hứng với việc hợp tung chống Tần, bèn viện cớ bị đốt lương để lui quân. Còn quân Tề nghe tin thất bại của 3 nước Tam Tấn cũng rút quân về nước. Vậy là chiến dịch phát động hợp tung đã thất bại một cách chóng vánh. Thôn tính Ba Thục. Tuy đại thắng trước các nước liên minh hợp tung, nhưng nước Tần vẫn chịu một áp lực rất lớn từ một quốc gia thuộc dân tộc thiểu số là nước Nghĩa Cử. Vào năm 317 trước công nguyên, dưới sự xúi bẩy của Công Tôn Diễn, nước Nghĩa Cử đã thừa cơ đứng lên tấn công và đánh bại quân Tần tại Lý Bạch và khiến cho mưu đồ phát triển về hướng đông của Tần bị cản trở. Năm 316 trước công nguyên, Công Tôn Diễn rời chức vụ tướng quốc nước Ngụy. Người kế tục ông làm tướng quốc nước Ngụy là Điền Nhu, người vốn có quan điểm chính trị trái ngược với Công Tôn Diễn. Cùng lúc lại được tin nước Ba và nước Thục ở phía Tây Nam có sự bất hòa với nhau, cả hai lại cùng xin cầu cứu nước Tần. Tần Huệ Văn Vương muốn nhân cơ hội này mà xuất quân vào lấy cả Ba Thục, nhưng vì ngại đường xá hiểm trở nhỏ hẹp khó đi, và cũng sợ nước Hàn lợi dụng việc đó mà mang quân đến xâm lấn nên ông vẫn chưa quyết. Trong lúc Tần Huệ Văn Vương tỏ ra chần chừ do dự, thì giữa tướng quốc Chương Nghi và quan đại thần Tư Mã Thác xảy ra một cuộc tranh luận. Về quan đại thần Tư Mã Thác, ông khuyên nên thừa lúc hai nước Ba và Thục có nội loạn mà dẫn quân vào diệt hai nước này để mở rộng thêm lãnh thổ, đồng thời cũng có thể dùng nó để uy hiếp đến nước Sở. Còn về phía tướng quốc Chương Nghi, ông đưa ra chủ trương với một tham vọng lớn hơn là nên dẫn quân đánh nước Hàn trước, rồi cho tiến thẳng tới khống chế nhà Chu, từ đó có thể mượn thiên tử để hiệu lệnh chư hầu. Tần Huệ Văn Vương so sánh sự lợi hại của hai sách lược, cuối cùng ông quyết định theo ý kiến của Tư Mã Thác là ra quân chiếm hai nước Ba Thục. Khi đã bố trí quân lực xong ở phía đông đề phòng nước Hàn, Tần Huệ Văn Vương phái Chương Nghi, Tư Mã Thác dẫn quân theo đường Kim Ngưu Đạo để tiến đánh Ba Thục.
Trước khi đại quân xuất phát, mọi người đều lo ngại về sự hiểm trở của con đường này. Cho nên, Tần Huệ Văn Vương mới nghĩ ra một kế, nói dối vua Thục là sẽ mang thêm 5 con bò bằng vàng để tặng cho Thục, mục đích là nhằm đốc thúc Thục Vương cho người sửa con đường sạn đạo để nghênh đón. Thục Vương là người tham lam, không biết đấy là mưu kế của vua Tần, bèn phái nhiều đại lực sĩ lo sửa chữa con đường này. Không ngờ khi sửa xong sạn đạo, bò vàng đâu không thấy, mà chỉ thấy thiên binh vạn mã của nước Tần kéo tới sát phạt. Thục Vương vội vàng lo chỉnh đốn quân đội, đích thân chỉ huy chống Tần tại Hàm Anh Quan. Sau một trận kịch chiến, quân Thục bị đánh bại, Thục Vương bị giết chết trong chiến loạn. Thừa thắng, Trương Nghi và Tư Mã Thác dẫn quân sang đánh nước Ba. Với quân số và trang bị áp đảo, quân Tần nhanh chóng diệt được nước Ba. Sau khi chinh phục hoàn toàn các vùng đất thuộc Ba Thục, vua Tần cử Trương Nhược làm thái thú ở nước Thục và cùng với Trương Nghi tổ chức di dân ở vùng Quan Trung vào Ba Thục để lập nghiệp. Tuy ban đầu Trương Nghi không đồng tình với chủ trương đánh Ba Thục của Tư Mã Thác, nhưng ông đã đóng vai trò tích cực trong việc giúp nước Tần đánh chiếm và phát triển khu vực này. Gạt vua Sở và các chư hầu rời bỏ Hợp Tung. Khi tình hình chính trị Ba Thục ở phía Tây Nam đã ổn định, vua Tần tiếp tục thực thi theo kế sách của Trương Nghi là bành trướng về hướng đông để uy hiếp thiên tử nhà Chu. Năm 314 trước công nguyên, quân Tần tiến đánh nước Ngụy và lại chiếm được vùng Khúc Ốc. Kế đó, Tần lại tấn công Ngạn Môn của nước Hàn. Nước Hàn không địch nổi bèn phái thái tử sang Tần làm con tin để cầu hòa. Năm 313 trước công nguyên, Tần tiến quân đánh bại quân Triệu ở đất Lạng và bắt sống được tướng Triệu là Triệu Cang. Trước uy vũ của Tần, Tam Tấn đã hoàn toàn bị thần phục. Năm 312 trước công nguyên, Tần Huệ Văn Vương thấy hai nước lớn là Sở và Tể liên kết với nhau sẽ là một trở ngại lớn trong việc thống nhất thiên hạ, nên Tần Huệ Vương mới cho tìm Trương Nghi hỏi đối sách. Trương Nghi mới đề xuất xin đi sang Sở để ly gián liên minh này. Trước khi đến đất Sở, Trương Nghi thăm dò thì biết được vua Sở có một người bề tôi là Cận Thượng, vốn có tính rất tham lam, hay vơ vét tiền bạc trông không khác gì Bá Hy nước Ngô. Ông bèn đem nhiều vàng bạc đến kết giao với Thượng, rồi mới vào yết kiến Sở Vương. Khi được vào triệu kiến Sở Vương, Trương Nghi mang 600 dặm đất Thương Vu mang trả lại cho Sở, đồng thời còn gả thêm con gái của vua Tần với điều kiện xin Sở tuyệt giao với Tề. Sở Hoài Vương vui mừng đồng ý, liền cho xe đưa Trương Nghi và sứ giả của Sở về Tần làm thủ tục chuyển giao đất đai. Khi gần đến Hàm Dương, Trương Nghi giả vờ ngã xe gãy chân, bèn cử một chiếc xe khác đưa về Hàm Dương trước, còn sứ giả theo sau. Khi sứ giả nước Sở đến được Hàm Dương, chờ suốt 3 tháng nhưng vẫn không gặp được Trương Nghi. Mãi đến khi biết tin vua Sở đã cho người đến tuyệt giao với Tề, Trương Nghi biết kế đã thành mới đến gặp sứ giả, nhưng ông lại trở mặt không muốn giao đất. Sở Hoài Vương nghe sứ giả báo lại, biết đã bị Trương Nghi lừa, ông lập tức cử Khuất Cái và Hầu Sử đem 10 vạn quân đi đánh Tần. Tần Huệ Vương cũng cử tướng Ngụy Trương và Cam Mậu dẫn 10 vạn quân ra chống đánh, đồng thời xin kết giao với nước Tề cùng đánh Sở. Hai bên dẫn quân giao chiến ở biên giới, tướng Khuất Cái chống cự được mấy trận đầu, nhưng về dài thì không địch lại được quân hai nước, nên phải cho lui quân. Quân Tần và Tề thấy quân Sở bỏ chạy, liền cho truy đuổi. Đến Đan Dương, Khuất Cái cho quân quay lại đánh. Giao chiến được một lúc thì bị Cam Mậu chém chết, quân lính bị giết hơn 8 vạn người. Tướng Hầu Sử bị bắt làm tù binh, cả đất Hán Trung cũng bị Tần chiếm lĩnh. Hai nước Hàn, Ngụy nghe nói nước Sở bại trận, cũng thừa cơ tới xâm phạm biên giới. Sở Hoài Vương hoảng hốt, vội cử quan đại thần là Khuất Nguyên đi sang nước Tề tạ tội, đồng thời xin nguyện hiến vùng đất Kiềm Trung cho Tần và chỉ xin đổi lấy Trương Nghi. Trương Nghi biết mình có giá bằng cả đất Kiềm Trung, do vậy ông khuyên Tần Vương nên chấp nhận vụ trao đổi này. Ban đầu Tần Huệ Văn Vương không đồng ý, nhưng cuối cùng cũng đành để cho ông đi sang Sở. Khi Trương Nghi vừa đặt chân vào đất Sở, thì Sở Vương liền ra lệnh cho bắt giam vào ngục thất và chọn ngày đẹp để mang đi giết cho hả giận. Tuy nhiên Cận Thượng và phu nhân của vua Sở là Trịnh Tụ đã bị Trương Nghi mua chuộc từ trước, nên khi ông bị bắt, hai người này nhiều lần đứng ra khuyên vua Sở không nên giết Trương Nghi, vì nếu giết thì sẽ mang thù với nước Tần. Sở Vương sợ hãi bèn thả Trương Nghi ra, rồi cho xe đưa về lại Tần và xin nối lại tình giao hiếu giữa hai nước. Khi về tới nước Tần, Trương Nghi được Tần Huệ Văn Vương đích thân ra đón, và để tưởng thưởng cho sự mưu trí và dũng cảm của ông, vua Tần đã phong cho Trương Nghi tước hiệu Vũ Tín Quân, lại cho vàng ngọc, xe ngựa, rồi tiếp tục cử Nghi đem Thuật Liên Hoành đi du thuyết đến các nước khác. Vậy là ông lần lượt đi đến các nước Tề, Triệu, Yên để du thuyết. Trạm đầu tiên của Trương Nghi là nước Tề, sau đó ông lại chạy liền một mạch đến du thuyết ở nước Triệu và nước Yên. Biện pháp mà Trương Nghi sử dụng vẫn là lừa bịp và đem chuyện liên minh giữa Tần và Sở để dọa nạt,
Vì thế nước nào cũng sợ hãi, cùng tranh nhau tặng lễ vật cho nước Tần để kết thành hòa hảo. Như vậy, sách lược liên hoành thân Tần đã thu được thành công to lớn. Thế là ông Vênh Vang tự đắc vội vàng trở về Tần báo công, nhưng còn chưa về tới Hàm Dương thì nghe nói Tần Huệ Vương đã qua đời. Thái tử Vũ Vương đã lên ngôi. Trương Nghi biết Vũ Vương từ trước đã không có thiện cảm với mình, sau khi về nước lại bị một số quan đại thần gièm pha, cảm thấy tình hình đã xấu đi, ông buộc phải từ quan. Năm 310 trước công nguyên, ông rời nước Tần về làm tướng quốc cho nước Ngụy. Sau 1 năm làm tướng quốc cho Ngụy, Trương Nghi qua đời. Thế là người mưu sĩ từng bán mạng cho nước Tần, rốt cuộc rồi phải trở về chết ở Cố Quốc, nơi mà mình từng nhiều phen làm hại. Về hoạt động và cuộc đời của Trương Nghi, mà chủ yếu là ở nước Tần, thì có nhiều kẻ khen người chê khác nhau. Với việc không giữ tín nghĩa hay dùng những thủ đoạn lừa bịp để đạt được mục đích thì ông thường bị người đời chê cười. Nhưng đối với am hiểu thế cuộc, tính toán mưu lược và lòng dũng cảm hơn người, những điều này cũng được sử sách đánh giá rất cao và đáng khen ngợi. Dù có khen hay chê đi nữa thì không ai có thể phủ nhận những đóng góp to lớn của ông cho nước Tần sau này.